Bạn có chắc cách bạn đang sạc pin mỗi ngày là đúng? Rất nhiều người tin rằng cứ sạc đầy 100% và cắm càng lâu càng tốt, nhưng chính thói quen đó có thể đang âm thầm làm pin xuống cấp nhanh hơn mà bạn không hề nhận ra. Vậy điều chúng ta tưởng đúng, liệu có đang sai hoàn toàn? Và mỗi tối bạn cắm sạc điện thoại hay xe điện của mình là một hành động an toàn. Tôi từng nghĩ như vậy, rằng pin chỉ là một thứ rất bình thường, cắm vào là sạc, đầy thì rút, càng nhanh càng tốt. Cho đến khi tôi đọc một nghiên cứu về pin lithium ion, họ mô tả bên trong nó không phải là một cục năng lượng mà là một hệ thống hóa học có thể mất kiểm soát ở khoảng 150 đến 200 độ C, một hiện tượng gọi là Zeeman-Runnaway, và khi điều đó xảy ra, nước gần như không dập được lửa. Theo cách thông thường, cần phương pháp phù hợp. Theo nguồn Science Direct, các nghiên cứu về an toàn pin lithium ion. Tôi bắt đầu nhìn lại những thứ rất quen thuộc, một chiếc điện thoại đặt ngay cạnh đầu khi ngủ, một chiếc xe điện để dưới tầng hầm chung cư, một cục pin mà mỗi ngày chúng ta tin tưởng tuyệt đối nhưng gần như không hiểu nó hoạt động ra sao. Và điều khiến tôi giật mình hơn là công nghệ pin lithium ion mà chúng ta đang dùng đã tồn tại hơn 30 năm, hiện chỉ đạt khoảng 250 đến 300 Wh/kg và gần như đã chạm trần vật lý. Theo các dữ liệu thực nghiệm từ Nature Energy 2025, chúng ta đã khai thác đến những nguyên tử cuối cùng của cấu trúc hóa học này. Nói cách khác, công nghệ pin bạn đang dùng đã chạm tới giới hạn cuối cùng của vật chất. Điều đó có nghĩa là gì? Nghĩa là mọi thứ bạn đang kỳ vọng, xe chạy xa hơn, sạc nhanh hơn, an toàn hơn, gần như không thể cải thiện thêm bằng công nghệ hiện tại. Nhưng ngoài kia, người ta đang nói về một thứ khác, một loại pin có thể sạc trong 15 phút, chạy 1.000 km và giảm nguy cơ cháy đáng kể. Nghe giống tương lai, nhưng điều khiến tôi tò mò không phải là nó tốt đến đâu, mà là tại sao chúng ta vẫn chưa dùng nó. DECODE 360 Lab, mến chào quý vị và các bạn. Nếu bạn cũng từng nghĩ rằng pin chỉ là thứ cắm vào là chạy, thì video này có thể sẽ khiến bạn phải suy nghĩ lại từ đầu. Và nếu bạn thích những nội dung giúp mình hiểu rõ bản chất công nghệ thay vì chỉ nghe quảng cáo, hãy đăng ký kênh để chúng ta cùng nhau giải mã những thứ tưởng chừng quen thuộc nhưng lại không hề đơn giản. Tôi từng tin rằng pin chỉ là một cục lưu điện, cắm vào thì sạc, rút ra thì dùng, nhưng càng tìm hiểu, tôi càng nhận ra một điều khá sốc, thứ mà chúng ta đang sử dụng mỗi ngày thực chất là một hệ thống hóa học cực kỳ phức tạp và đôi khi chỉ cần một sai lệch nhỏ, hậu quả có thể rất lớn. Để hiểu điều đó, tôi buộc phải quay lại câu hỏi tưởng chừng rất cơ bản, pin hoạt động như thế nào? Hãy hình dung đơn giản thế này, bên trong pin có hai cực, âm và dương, và giữa chúng là một môi trường cho các ion lithium di chuyển qua lại, tạo ra dòng điện. Với pin lithium ion hiện nay, môi trường đó là một chất lỏng hữu cơ, bạn có thể tưởng tượng, nó giống như một hồ nước, nơi các ion bơi từ bên này sang bên kia, nghe thì có vẻ vô hại, nhưng chính cái hồ nước đó lại là điểm yếu lớn nhất. Các nghiên cứu về pin lithium ion cho thấy, chất điện phân lỏng này thường là hỗn hợp dung môi hữu cơ, có thể bắt đầu bốc cháy khi nhiệt độ vượt khoảng 150 đến 200 độ C, và điều nguy hiểm là khi phản ứng này xảy ra, nó không dừng lại ở một điểm, nó lan ra toàn bộ cell pin theo dạng dây chuyền. Dựa trên các phân tích chuyên sâu từ Science Direct, thư viện dữ liệu hàng đầu thế giới, các chuyên gia đã chỉ ra một cơn ác mộng của pin lithium ion, đó là Zeeman-Runnaway. Lúc này tôi mới nhận ra một điều mà trước giờ mình làm sai hoàn toàn. Chúng ta cứ nghĩ sạc nhanh là tiện, sạc càng đầy càng tốt, nhưng mỗi lần bạn ép dòng điện lớn vào một môi trường lỏng dễ bay hơi, bạn đang vô tình tạo áp lực lên chính hệ thống đó, nhiệt tăng, phản ứng tăng, rủi ro cũng tăng theo. Ở Việt Nam, điều này còn rõ hơn, bạn đi xe ngoài trời nắng 40 độ, nhiệt độ mặt đường có thể lên tới 50-60 độ, pin lúc đó đã nóng sẵn, nếu bạn cắm sạc ngay khi vừa về, bạn đang cộng thêm nhiệt vào một hệ thống vốn đã căng thẳng. Các nghiên cứu mô phỏng pin tại các trường kỹ thuật Việt Nam cũng chỉ ra rằng nhiệt độ môi trường cao làm tăng tốc độ suy giảm và rủi ro của pin lithium ion. Tôi bắt đầu hiểu rằng vấn đề không chỉ nằm ở cách chúng ta dùng mà nằm ngay từ cấu trúc bên trong, và đó là lúc pin thể rắn xuất hiện như một ý tưởng hoàn toàn khác. Thay vì dùng chất lỏng, các nhà khoa học thay thế toàn bộ môi trường đó bằng vật liệu rắn như gốm, oxit hoặc polymer, không còn hồ nước nữa mà là một khối vật chất ổn định, giống như một tấm khiên. Sự thay đổi này nghe thì nhỏ, nhưng hệ quả của nó rất lớn. Trong pin lithium ion, vì có chất lỏng, cực âm thường phải dùng than chì để chứa ion lithium, nó giống như một cái giàn giáo, chiếm nhiều không gian nhưng không lưu trữ được nhiều năng lượng. Nhưng khi chuyển sang cấu trúc rắn, các nhà khoa học có thể dùng trực tiếp lithium, kim loại nguyên chất, thứ có khả năng lưu trữ năng lượng cao hơn rất nhiều. Kết quả cuối cùng, một sự thay đổi cục diện hoàn toàn. Dữ liệu thực nghiệm từ Samsung và ITX 2025 cho thấy chúng ta đã phá vỡ rào cản cũ
để tiến tới mức 400 đến 500 Wh/kg. Hãy tưởng tượng, vẫn là kích thước đó, như năng lượng được nén vào nhiều gấp đôi. Đây chính là chìa khóa vàng mà ngành công nghiệp năng lượng đã tìm kiếm suốt 3 thập kỷ qua. Bạn đã bao giờ sợ pin điện thoại phát nổ? Với pin thể rắn, nỗi lo đó chính thức biến mất. Bí mật nằm ở cấu trúc không dung mồi, giúp nó miễn nhiễm với các phản ứng cháy nổ thông thường. Dữ liệu từ Nature Energy cho thấy một cảnh tượng khó tin, pin bị xuyên thủng nhưng vẫn im lìm và mát lạnh. Đây không chỉ là công nghệ mới, đây là sự bảo hiểm cao nhất cho cuộc sống của chúng ta. Và điều khiến tôi bất ngờ nhất là tốc độ sạc, 10% lên 80% trong đúng 15 phút, đó là kết quả kiểm thử. Từ QuantumScape, pin thể rắn đã phá giải lời nguyền, sạc càng nhanh, pin càng nhanh chai, với hàng nghìn chu kỳ sạc mà hiệu suất vẫn không hề suy giảm. Đây chính là lời giải hoàn hảo cho bài toán năng lượng di động mà chúng ta mong chờ bấy lâu. Lúc này, tôi đã thực sự nghĩ rằng mình đã tìm ra câu trả lời. Tất cả những vấn đề của pin hiện tại đã có lời giải, nhưng rồi tôi nhận ra một điều quan trọng hơn. Nếu mọi thứ đúng là tốt như vậy, thì có lẽ câu hỏi không còn là nó hoạt động thế nào nữa, mà là tại sao chúng ta vẫn chưa dùng nó trong cuộc sống hàng ngày. Và câu trả lời thật sự không nằm trong phòng thí nghiệm, mà nằm ở một cuộc đua mà chúng ta ít khi nhìn thấy. Tôi từng nghĩ pin chỉ là một sản phẩm công nghệ, nhưng khi nhìn sâu hơn, tôi mới nhận ra pin là quyền lực. Ai kiểm soát được pin, gần như kiểm soát được cả tương lai năng lượng. Ai sẽ làm chủ kỷ nguyên pin tiếp theo? Con số từ báo cáo mới nhất của ETX, báo cáo Solid State Batteries 2026 đến 2036 đã nói lên tất cả. Trung Quốc đang dẫn đầu với hơn 40% bằng sáng chế toàn cầu, và CATL, nhà sản xuất pin số 1 thế giới, đang biến những đồng tỷ đô thành vũ khí công nghệ tối thượng. Nhưng đừng quên Toyota, họ đã tuyên bố mục tiêu năm 2027 sẽ là thời điểm đưa pin thể rắn lên xe thương mại và thay đổi hoàn toàn cách chúng ta di chuyển. Tức là gì? Tức là đây không còn là một ý tưởng xa vời, nó đang diễn ra ngay lúc này và mọi quốc gia lớn đều đang lao vào, không phải để thử nghiệm mà để giành vị trí dẫn đầu. Điều khiến tôi bất ngờ là Việt Nam cũng đang ở trong cuộc chơi đó. VinFast đã hợp tác với Prologium, một trong số ít công ty trên thế giới đã có dây chuyền thử nghiệm pin thể rắn. Theo các thông tin từ ngành, mục tiêu là phát triển những dòng xe có thể đạt quãng đường gần 1.000 km mỗi lần sạc, sử dụng công nghệ pin thế hệ mới. Nghe thì rất hấp dẫn, nhưng điều khiến tôi suy nghĩ lại không phải là con số 1.000 km, mà là một câu hỏi rất đời thường: liệu công nghệ này có thực sự phù hợp với điều kiện Việt Nam? Chúng ta đang sống trong một môi trường rất khác so với châu Âu hay Nhật Bản. Mùa hè, nhiệt độ ngoài trời có thể lên tới 40 độ C, nhiệt độ mặt đường có thể vượt 50 độ. Trong điều kiện đó, pin lithium-ion hiện tại đã chịu áp lực rất lớn. Các nghiên cứu mô phỏng pin tại Việt Nam cho thấy nhiệt độ cao làm tăng tốc độ lão hóa của cell pin và giảm hiệu suất hệ thống làm mát. Nhưng điều nguy hiểm hơn là chúng ta thường không nhận ra mình đang làm sai. Bạn vừa chạy xe dưới trời nắng, pin đang nóng, nhưng bạn về đến nhà và cắm sạc ngay. Bạn nghĩ đó là bình thường, nhưng thực tế, bạn đang khiến pin phải hoạt động trong trạng thái nhiệt độ cao, kết hợp với dòng điện lớn, một trong những điều kiện dễ gây hư hỏng nhất. Đó là lúc tôi bắt đầu hiểu rằng công nghệ có thể thay đổi, nhưng cách chúng ta sử dụng công nghệ mới là thứ quyết định an toàn. Quay lại với pin thể rắn, hiện tại, thứ đang xuất hiện trên thị trường chưa phải là pin thể rắn hoàn chỉnh, phần lớn là pin bán rắn, tức là vẫn còn kết hợp giữa chất lỏng và chất rắn. Ví dụ, hãng NIO đã triển khai pin 150 kWh cho xe điện với quãng đường khoảng 900 km, nhưng đừng để những con số đó đánh lừa bạn hoàn toàn. Các báo cáo phân tích thị trường pin xe điện năm 2025 đã bóc tách sự thật bên trong. Đây mới chỉ là bước đệm bán rắn, cấu trúc của nó vẫn chưa thực sự loại bỏ hoàn toàn chất điện phân lỏng, nghĩa là chúng ta vẫn chưa chạm tới đỉnh cao cuối cùng của công nghệ pin thể rắn. Điều đó có nghĩa là chúng ta đang ở trong một giai đoạn chuyển tiếp, không còn là công nghệ cũ, nhưng cũng chưa thực sự bước sang công nghệ mới. Và đây là điều khiến tôi nhận ra một sai lầm rất lớn trong cách mình nghĩ trước đây. Tôi từng nghĩ công nghệ mới xuất hiện là có thể dùng ngay. Nhưng thực tế là giữa có thể làm được và dùng được ngoài đời là một khoảng cách rất lớn. Pin thể rắn có thể đạt 400 đến 500 Wh/kg trong phòng thí nghiệm, nhưng để đưa nó ra thị trường, hoạt động ổn định trong điều kiện nóng ẩm như Việt Nam, chịu được hàng nghìn chu kỳ sạc, đó là một câu chuyện hoàn toàn khác. Và chính lúc này, một câu hỏi khác bắt đầu xuất hiện trong đầu tôi, không phải là công nghệ nào tốt hơn, mà là nếu mình đang sống ở Việt Nam với điều kiện thực tế như vậy thì lựa chọn nào mới là hợp lý nhất ngay lúc này? Và chính câu hỏi đó là lúc mọi thứ bắt đầu không còn màu hồng như chúng ta tưởng. Tôi từng nghĩ rào cản lớn nhất của pin thể rắn là công nghệ chưa hoàn thiện, nhưng khi đọc sâu hơn các báo cáo kỹ thuật, tôi nhận ra vấn đề không nằm ở chưa làm được mà nằm ở
chưa thể làm nó hoạt động ổn định trong đời thực. Nghe thì có vẻ giống nhau, nhưng thực tế khác hoàn toàn. Hãy bắt đầu từ một thứ rất dễ hiểu, giá thành. Theo Bloomberg và ITX, chi phí sản xuất pin thể rắn hiện tại đang cao hơn pin lithium-ion khoảng 3 đến 5 lần, không phải vì các công ty không muốn giảm giá, mà vì bản thân quá trình sản xuất của nó đã cực kỳ khắt khe. Theo các nghiên cứu vật liệu pin trên Science Direct, thì một số loại điện phân rắn, đặc biệt là sulfide, cực kỳ nhạy với độ ẩm, chỉ cần một lượng hơi nước rất nhỏ trong không khí cũng có thể khiến vật liệu bị phân hủy và sinh ra khí độc như H2S. Điều đó buộc các nhà máy phải hoạt động trong môi trường siêu khô, tương đương mức độ ẩm cực thấp, gần như không tồn tại trong tự nhiên. Để duy trì điều kiện này, hệ thống kiểm soát môi trường phải chạy liên tục, tiêu tốn một lượng năng lượng khổng lồ. Nói một cách đơn giản, để sản xuất pin thể rắn, bạn không chỉ cần công nghệ mà còn cần một hệ sinh thái cực kỳ đắt đỏ để duy trì nó. Nhưng chi phí vẫn chưa phải là vấn đề lớn nhất, thứ thực sự khiến các nhà khoa học đau đầu suốt nhiều năm lại là một thứ rất khó nhìn thấy bằng mắt thường. Giao diện giữa hai vật liệu rắn. Trong pin lithium-ion, chất điện phân là chất lỏng, nó len lỏi vào mọi khe hở, bao phủ hoàn toàn các bề mặt, giúp ion di chuyển dễ dàng. Nhưng khi chuyển sang trạng thái rắn, mọi thứ thay đổi. Hai vật liệu rắn đặt cạnh nhau, không bao giờ tiếp xúc hoàn hảo, luôn tồn tại những khoảng trống siêu nhỏ, và chính những khoảng trống đó làm tăng điện trở, cản trở dòng ion, khiến pin nóng lên và giảm hiệu suất trong các tài liệu kỹ thuật. Vấn đề này được gọi là interfacial resistance. Theo dữ liệu báo cáo từ Nature Energy, Science Direct, tôi đã phải dừng lại khá lâu ở điểm này vì nó khiến tôi nhận ra một điều rất quen thuộc trong cuộc sống. Chúng ta thường nghĩ chỉ cần thay một thứ tốt hơn là mọi vấn đề sẽ được giải quyết, nhưng thực tế chỉ cần một chi tiết nhỏ không hoàn hảo, toàn bộ hệ thống có thể gặp vấn đề. Và pin thể rắn chính là ví dụ điển hình, nhưng chưa dừng lại ở đó. Khi pin sạc và xả, lithium kim loại có thể tạo ra những cấu trúc dạng kim siêu nhỏ gọi là dendrite. Những gai lithium này có thể phát triển xuyên qua lớp điện phân, đâm từ cực này sang cực kia và gây đoản mạch bên trong. Các nghiên cứu về lithium metal anode stability Nature Energy 2025 cho thấy trong pin thể rắn, nếu vật liệu không đủ bền hoặc xuất hiện vết nứt nhỏ, dendrite sẽ có cơ hội xuyên qua dễ dàng hơn. Ngoài ra, lithium còn có xu hướng giãn nở và co lại trong quá trình hoạt động. Điều này tạo ra áp lực cơ học lên lớp điện phân rắn. Nếu vật liệu không đủ linh hoạt, nó có thể bị nứt theo thời gian. Và khi đã nứt, mọi thứ gần như mất kiểm soát. Đây là những thứ mà bạn sẽ không bao giờ thấy trong quảng cáo. Không ai nói về khe hở vi mô, không ai nói về dendrite, không ai nói về việc vật liệu có thể nứt chỉ sau hàng trăm chu kỳ, nhưng đó lại là lý do thật sự khiến công nghệ này chưa thể xuất hiện đại trà. Theo lộ trình của Toyota và CATL, các mẫu xe sử dụng pin thể rắn hoàn chỉnh có thể bắt đầu xuất hiện vào khoảng năm 2027 đến 2030, nhưng đó là trong điều kiện kiểm soát tốt ở phân khúc cao cấp. Còn để nó trở thành một thứ phổ biến, phù hợp với điều kiện nóng ẩm, giao thông dày đặc như Việt Nam sẽ cần thêm thời gian. Và đây là lúc tôi nhận ra một sai lầm mà có lẽ rất nhiều người trong chúng ta cũng đang mắc phải. Chúng ta tin vào tương lai nhanh hơn tốc độ mà công nghệ thực sự phát triển. Chúng ta nghe về pin không cháy, sạc 15 phút 1000 km và nghĩ rằng nó đã sẵn sàng, nhưng thực tế là nó vẫn đang trong quá trình hoàn thiện với rất nhiều bài toán, chưa có lời giải trọn vẹn. Và nếu bạn không hiểu điều đó, bạn rất dễ đưa ra một quyết định sai lầm, không phải vì bạn thiếu thông tin, mà vì bạn tin vào một phiên bản quá đẹp của công nghệ. Vậy thì câu hỏi cuối cùng là, nếu pin thể rắn chưa sẵn sàng, thì lựa chọn nào mới là an toàn và hợp lý nhất cho chúng ta ngay lúc này? Vậy câu trả lời thật sự không nằm ở tương lai, mà nằm ở cách bạn đang dùng pin ngay hôm nay. Tôi từng nghĩ mình cần một công nghệ tốt hơn, nhưng sau tất cả những gì tìm hiểu, tôi nhận ra một điều hơi đau. Phần lớn rủi ro không đến từ việc pin quá kém, mà đến từ cách chúng ta đang dùng sai mỗi ngày. Ví dụ rất đơn giản, bạn có bao giờ cố sạc pin lên 100% cho đầy cho chắc không? Tôi từng làm vậy, nhưng các nghiên cứu về pin lithium-ion cho thấy việc thường xuyên sạc đầy hoặc để cạn pin về 0% sẽ làm tăng áp lực lên cell pin, khiến tuổi thọ giảm nhanh hơn. Theo dữ liệu, các nghiên cứu về chu kỳ sạc và suy hao pin trên IEEE Pro. Sau đó tôi bắt đầu thay đổi một thói quen nhỏ, giữ pin trong khoảng 20 đến 80% và thật sự pin ổn định hơn rõ rệt. Một điều nữa mà trước đây tôi hoàn toàn không để ý là nhiệt độ. Ở Việt Nam, sau khi chạy xe dưới trời nắng, pin có thể đã ở trạng thái rất nóng, nhưng nhiều người, trong đó có tôi trước đây, về đến nhà là cắm sạc ngay. Về mặt kỹ thuật, bạn đang đặt pin vào trạng thái vừa nóng, vừa nạp dòng điện cao, một trong những điều kiện dễ gây suy giảm và rủi ro nhất. Giải pháp lại cực kỳ đơn giản, chỉ cần đợi 15 đến 30 phút,
nhưng rất ít người làm, không phải vì khó, mà vì không biết, và đó là điều khiến tôi thay đổi cách nhìn hoàn toàn. Chúng ta không thiếu công nghệ, chúng ta thiếu hiểu biết đúng về cách sử dụng công nghệ. Nếu bạn đang cân nhắc mua xe điện ngay bây giờ, câu trả lời thực tế là không cần phải chờ pin thể rắn, pin lithium ion, đặc biệt là dòng LFP hiện tại đã đủ an toàn, ổn định và phù hợp với điều kiện sử dụng ở Việt Nam. Pin thể rắn có thể là tương lai, nhưng tương lai đó vẫn cần thời gian để trở nên thực sự đáng tin cậy trong đời sống. Và có lẽ, điều quan trọng nhất không phải là bạn dùng loại pin nào, mà là bạn hiểu nó đến đâu. Pin thể rắn là tương lai, nhưng hiểu và dùng đúng pin lithium ion hiện tại mới là giải pháp thông minh nhất cho túi tiền của bạn. Còn bạn thì sao? Bạn sẽ chọn chờ một công nghệ chưa sẵn sàng hay tối ưu thứ mình đang có ngay hôm nay? Nhìn lại toàn bộ câu chuyện, điều khiến tôi bất ngờ nhất không phải là công nghệ pin thể rắn mạnh đến đâu, mà là cách chúng ta đã hiểu sai về những thứ mình đang dùng mỗi ngày. Chúng ta thường tin rằng cứ có công nghệ mới là tốt hơn, cứ phải chờ cái tối ưu nhất rồi mới hành động, nhưng thực tế lại khác. Pin lithium ion, thứ tưởng chừng đã lỗi thời, vẫn đang là nền tảng vận hành cả thế giới hiện đại. Và nếu hiểu đúng cách sử dụng, nó hoàn toàn đủ an toàn và hiệu quả cho phần lớn nhu cầu hiện tại. Ngược lại, một công nghệ dù tiên tiến đến đâu nhưng chưa sẵn sàng hoặc bị hiểu sai thì vẫn có thể gây ra những quyết định thiếu chính xác. Sau tất cả tôi nhận ra rằng vấn đề không nằm ở pin mà nằm ở cách chúng ta nhìn nhận công nghệ và cuộc sống. Đừng chạy theo cái mới chỉ vì nó nghe có vẻ tốt hơn, hãy hiểu thật rõ thứ bạn đang sử dụng, vì chính sự hiểu biết đó mới là thứ bảo vệ bạn. Trong cuộc sống, điều này cũng đúng với tiền bạc, sức khỏe, thói quen, không phải cứ đắt hơn, nhanh hơn, mới hơn là tốt hơn, thứ phù hợp và được sử dụng đúng cách mới là lựa chọn thông minh nhất. Nếu áp dụng ngay hôm nay, bạn có thể bắt đầu từ những điều rất nhỏ, thay đổi cách sạc pin, quan sát thói quen sử dụng thiết bị và quan trọng nhất là luôn đặt câu hỏi, mình có đang hiểu đúng không? Đó chính là cách bạn kiểm soát công nghệ thay vì để công nghệ kiểm soát mình. Còn bạn thì sao? Bạn là người thích chờ công nghệ mới hay tối ưu những gì mình đang có? Hãy để lại câu trả lời của bạn dưới phần bình luận để mọi người cùng tham khảo góc nhìn nhé. Và nếu bạn muốn tiếp tục khám phá những sự thật thú vị như thế này, đừng quên xem các video đã đăng trên kênh và đăng ký để ủng hộ DECODE 360 Lab có thêm động lực làm những nội dung chất lượng hơn trong thời gian tới.